Hôm nay tôi sẽ thử cái tính năng quét người, quét body bằng con máy quét Otter này. Và tôi sẽ sử dụng con máy quét Otter, một thiết bị kết nối không dây và một cái màn hình để view, một cái máy tính nữa là đủ bộ. Thì tôi sẽ quét thử người. Kinh nghiệm của tôi để quét người ấy là chúng ta sẽ quét mặt trước, sau khi hoàn thiện mặt thì chúng ta quét body sau. Bây giờ tôi sẽ quét thử mặt trước nha. Em gồng lên cho file nó đẹp.